Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex, mình là Minh. Trong video lần trước mình đã giới thiệu cho bạn một cái hệ thống scalping sử dụng kênh Kettner. Và mình thấy qua những cái phản hồi của mọi người, mình thấy thực sự rất là vui bởi vì có rất là nhiều người đã sử dụng cái phương pháp này và đã có hiệu quả tương đối là nhiều. Và dần dần mọi người đã quen dần với cái phương pháp đánh scalping này rồi, đúng không? Mình thấy rất nhiều bạn comment, rất nhiều bạn inbox, rất nhiều bạn chat trong cái nhóm chat của mình, và các bạn gửi cho mình cái kết quả, những cái lệnh các bạn đánh rất là tốt. Và cái nữa mình rất là vui hơn rất nhiều nữa là bởi vì cái hệ thống mình đưa ra cho các bạn nó chỉ là cái hệ thống cơ bản, là cái hệ thống nền tảng thôi. Và các bạn mình thấy có những người ta đã có những cái tùy biến riêng cho cái hệ thống giao dịch của họ. Để làm gì? Để nó trở nên nó hoàn hảo hơn và nó phù hợp với các cái loại tiền và những cái loại hàng hóa nó có biến động cao hơn. Ví dụ như vàng, là có bạn đã sử dụng cái Kettner này cho vàng và các bạn đã áp dụng rất là thành công cái hệ thống giao dịch này rồi. Và một lần nữa mình xin chúc mừng các bạn và cảm ơn các bạn đã sử dụng những cái hệ thống giao dịch và sử dụng những cái kiến thức này của mình. Mình chỉ muốn nói là kiến thức là của chung và mình muốn chia sẻ cho càng nhiều người càng tốt, và mình muốn tất cả những người trader ở Việt Nam nói chung và tất cả những cái bạn mà đang gặp khó khăn nói riêng khi tìm một cái hệ thống giao dịch và khi đang thiết lập một cái hệ thống giao dịch, thì mình mong rằng những cái hệ thống giao dịch của mình ít nhiều có thể giúp được cho các bạn có những cái khoản lợi nhuận tương đối là ok, tương đối là hợp lý trong cái thời điểm khi mà các bạn mới bước chân vào thị trường. Và trong ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho bạn một cái hệ thống scalping nữa mà mình cũng đang sử dụng. Và cái hệ thống này nó có một cái ưu điểm hơn cái hệ thống kia, thì lát nữa trong video này chúng ta sẽ cùng xem những cái nội dung này, đúng không ạ? Đầu tiên chúng ta cần phải biết được cái thiết lập của cái hệ thống giao dịch mới mà chúng ta sẽ sử dụng trong ngày hôm nay đó là gì. Thì hôm nay chúng ta sẽ sử dụng 3 cái thành tố mà chúng ta đã biết đó là gì. Thứ nhất là đường MA, thứ hai là đường gì ạ? Thứ hai là MACD và thứ ba là gì? Parabolic SAR. Đó. Thì hôm nay chúng ta sẽ sử dụng 3 cái chỉ báo này để áp dụng vào cái hệ thống giao dịch của chúng ta. Như các bạn đã thấy là tất cả những cái bài học của mình đều làm theo một cái logic nhất định, thì chúng ta cần phải đi qua những cái bài đó, dần đi qua những cái bài đó để chúng ta xây dựng nên một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh. Chứ không phải là mình nói những cái bài kia một cách tràn lan xong đến đó mình nói thành những cái hệ thống giao dịch, thì không phải vậy. Tất cả những cái bài viết của mình, những cái video của mình là đều có một cái chủ đích nhất định khi mình sắp xếp theo những cái thứ tự nhất định để các bạn nắm được cái nguồn gốc, các bạn nắm được cái cơ bản, các bạn nắm được những cái gì mà cần phải biết về những cái chỉ báo đó, hiểu rõ ngọn ngành những cái chỉ báo đó. Xong sau đó chúng ta sẽ có những cái tùy biến, những cái chúng ta kết hợp vào để thành một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh. Đó, đấy là cái mục đích của mình khi mà mình sắp xếp và ra những cái video theo những cái thứ tự nó khác nhau là như vậy. Và chúng ta sẽ cùng nhìn qua cái thiết lập của cái hệ thống giao dịch ngày hôm nay. Thứ nhất đó là gì? Cái khung thời gian các bạn có thể sử dụng đó là gì? Khung thời gian ở đây là khung 15 phút. Như các bạn đã biết là ở trong cái hệ thống giao dịch trước thì chúng ta có thể dùng trong khung M5 và khung M15. Nhưng đối với cái hệ thống giao dịch này thì mình khuyên các bạn và mình nghĩ là các bạn nên sử dụng ở hệ thống ở khung M15 thì nó sẽ hợp lý hơn và sẽ đưa được cái kết quả cao nhất. Cái thứ hai là các cái loại mà tiền tệ được sử dụng là cái loại tiền tệ nào phù hợp với cái chỉ báo này, với cái hệ thống giao dịch này, thì ở đây mình khuyến nghị các bạn nên sử dụng cặp USD JPY, tức là cặp đô la Mỹ trên Yên Nhật. Đó. Và các cái thiết lập, các cái chỉ số thiết lập của những cái chỉ báo ở trong hệ thống giao dịch này là gì? Thứ nhất là chúng ta sử dụng cái đường MA là bao nhiêu? 110 phiên. Parabolic SAR là ở mức 0.02 và MACD ở mức nào? 5, 15 và 1. Đó. Thì tất cả những cái này chúng ta sẽ thiết lập để chúng ta ra một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh. Thì những cái setting này mình đã lưu ở trên màn hình và các bạn có thể xem và các bạn có thể tham khảo khi mà các bạn áp dụng, các bạn thiết lập trên hệ thống của mình, trên máy tính hoặc trên điện thoại của mình. Và tất cả những cái công cụ này đều có sẵn ở trên TradingView hoặc ở trên MetaTrader 4 là đều có những cái công cụ này. Các bạn sẽ không phải tải thêm những cái ứng dụng ở ngoài nữa, như là Kettner là các bạn phải tải thêm. Nhưng ở cái hệ thống này thì các bạn không phải tải thêm bất cứ một cái chỉ báo nào khác nữa cả. Về cái vị thế giao dịch, về các cái điểm mà chúng ta vào lệnh như thế nào thì ở đây chúng ta sẽ biết qua được là đối với chúng ta khi nào chúng ta sẽ mở cái lệnh mua và khi nào chúng ta sẽ mở cái lệnh bán. Để bắt đầu chúng ta sẽ đi tìm xem chúng ta sẽ mở cái lệnh mua ở thời điểm nào. Thì cái quy tắc mua ở đây mình đã nói nốt ở đây cho mọi người, đó là gì? Khi mà cái đường giá nó cắt lên cái đường MA 110 và hai cái điều kiện của nó kèm theo là gì? Là cái đường MACD nó phải lớn hơn 0 và cái đường parabolic nó phải những cái chấm đó nó phải nằm dưới cái đường giá đó. Thì cái điểm dừng lỗ ở đây, vì chúng ta đánh scalp nên chúng ta sẽ dừng lỗ rất là ngắn, chúng ta dừng lỗ cách cái vùng mà hỗ trợ gần nhất là khoảng 3 pip và cái mục tiêu lợi nhuận của chúng ta là 10 đến 15 pip. Đó, mình nghĩ thế là ok. Còn đối với quy tắc bán
đối với cái vị thế mà chúng ta mở cái vị thế bán là khi mà chúng ta thấy những cái đường giá nó cắt xuống cái đường MA 110. Trong khi đó cái MACD nó nhỏ hơn không. Và tiếp theo là gì? Là cái đường parabolic những cái chấm nó ở trên cái đường giá đó. Và cái điểm mà chúng ta đặt dừng lỗ là gì? Chúng ta đặt dừng lỗ ở trên cái vùng kháng cự gần nhất là khoảng 3 pip. Cái mục tiêu lợi nhuận của chúng ta là khoảng từ 10 đến 15 pip. Đó. Thì mình nghĩ cái setting này nó khá là đơn giản và nó khá là dễ hiểu cho chúng ta để chúng ta nắm được thông qua là chúng ta cần phải làm gì và chúng ta cần những cái gì để chúng ta thiết lập lên cái hệ thống này, đúng không ạ? Vậy chúng ta có 2 thời điểm chúng ta sẽ mua và chúng ta sẽ bán, là chúng ta đều biết là chúng ta mua khi nào và chúng ta bán khi nào. Các bạn sẽ hỏi mình là vậy cái lý do nào để cái hệ thống giao dịch, tức là cái nguồn gốc của cái hệ thống này giao dịch nó hoạt động được khi nào, thì chúng ta cần phải quay lại những cái bài trước của chúng ta một chút để chúng ta nắm được đó là gì. Đó là chúng ta biết là khi mà cái đường giá nó cắt lên những cái đường MA thì nó thể hiện trong cái xu hướng nó tăng, đúng không ạ? Và khi MACD nó nằm ở trên cái trục không thì nó đang thể hiện cho nó xác nhận trong một cái xu hướng tăng. Và hơn nữa bây giờ chúng ta có một cái parabolic nữa là nó cũng xác nhận trong một cái xu hướng tăng. Và chúng ta đều biết được là những cái chỉ báo đó nó đều đang đi cùng với một xu hướng thì nó sẽ giúp chúng ta có một cái setup vào lệnh rất là hoàn chỉnh. Setup vào lệnh mua rất là an toàn và setup vào cái lệnh bán rất là an toàn. Và cái thứ hai nữa là gì? Cái mục tiêu lợi nhuận của chúng ta nó không phải là quá cao. Không phải là quá cao. Và cặp tiền chúng ta không phải là cặp tiền nó có biến động quá là lớn như là vàng. Thế nên mình nghĩ là chúng ta có thể đảm bảo được cái mức độ lợi nhuận đó và chúng ta sẽ đảm bảo được cái kết quả rất là tốt. Đó. Thì đây là tất cả những cái gì về mặt lý thuyết, về mặt thiết lập mà chúng ta cần phải nắm được. Là chúng ta cần phải thiết lập như thế nào, thời điểm nào chúng ta mở lệnh mua, thời điểm nào chúng ta mở lệnh bán. Và tiếp theo là gì? Là lý do tại vì sao cái hệ thống này nó hoạt động được thì các bạn cần phải nắm được để làm gì? Để về sau khi các bạn áp dụng vào cái chiến lược của mình, các bạn áp dụng vào những cái giao dịch thực tế của mình thì các bạn có thể nắm rõ trong tay, chủ động nắm rõ được trong tay những cái setting này, những cái nguồn gốc này để các bạn có thể làm gì? Các bạn để tùy biến, các bạn có thể chỉnh sửa được. Đó, đấy là những cái gì mà mình muốn. Tất cả những cái gì mình muốn các bạn nắm được nguồn gốc chứ không phải chúng ta chỉ nắm những cái ở trên ngọn, được không ạ? Và chúng ta sẽ vào cái phần thực hành để chúng ta biết được là cái hệ thống giao dịch này nó sẽ chạy như thế nào. Chúng ta sẽ quay trở lại cái hệ thống giao dịch của chúng ta và chúng ta sẽ xem trên cái chart thực tế của chúng ta nó sẽ hoạt động được như thế nào. Thì ở đây mình đã set up tất cả những cái điều kiện này, nhưng mình sẽ nhắc lại cho các bạn biết là chúng ta sẽ cần phải add thêm những cái chỉ báo nào và chúng ta add như thế nào. Thì đây mình sẽ chỉ cho mọi người. Đầu tiên là chúng ta phải add những cái đường MA, tức là đường moving average. Thứ hai là gì? Chúng ta add những cái đường parabolic, đó, đúng không ạ? Và thứ ba là gì? Chúng ta add những cái đường MACD, đó. Thì ở đây sau khi add xong thì mọi người có thể thay cái đường MA này thành 110. Đó, 110. Xa này thì chúng ta sẽ để nguyên những cái cấu phần mặc định của nó. Và MACD chúng ta sẽ đổi thành 5, 15 và 1. Đó. Đây là 3 cái setting mà mọi người cần phải nhớ và cần phải lưu ý khi chúng ta sử dụng cái hệ thống giao dịch này. Dù các bạn giao dịch ở trên điện thoại hoặc là các bạn giao dịch ở trên máy tính, trên TradingView hay trên Meta 4 thì tất cả những cái setting nó đều giống nhau và tất cả những cái chỉ báo này nó đều có sẵn trong những công cụ đó. Chúng ta không phải cài thêm bất cứ một cái gì. Và chúng ta sẽ xem cái hệ thống này hoạt động đến như nào và chúng ta sẽ tìm những cái điểm mua, điểm bán và chúng ta thử gồng lời và gồng lỗ xem nó sẽ chạy như thế nào. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ có thời điểm gần nhất đó là gì? Khi mà chúng ta nhìn thấy ở đây là giá đã bắt đầu nó cắt qua cái đường MA 110, đúng không? Thì chúng ta sẽ cố gắng chúng ta mở một cái lệnh mua của chúng ta ở vị trí thứ nhất. Mình sẽ kẹp ở đây cho dễ nhìn. Chúng ta sẽ mở vị thế thứ nhất ở đây khi mà giá nó đóng nến của cái nến đầu tiên đó. Thì chúng ta ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy cái gì? Giá đã cắt lên rồi, đúng không ạ? MACD lớn hơn không đó, và nó đang bắt đầu nó tạo ra những cái chấm tròn để bắt đầu nó đỡ những cái giá này đó. Mọi người để thấy giá bắt đầu đỡ ở đây. Mình giả sử chúng ta sẽ mua một cái lệnh mua ở đây thì mình nghĩ là với cái mức mà tiêu chuẩn lợi nhuận nó sẽ khoảng 10 đến 15 pip nếu các bạn kỷ luật thì mình nghĩ chắc chắn là được. Còn nếu mà các bạn theo những cái trường phái mạo hiểm hơn thì chúng ta sẽ làm như nào? Chúng ta sẽ tìm những cái điểm để chúng ta cố gắng chúng ta gồng lỗ, chúng ta sẽ gồng lời được thì chúng ta sẽ gồng lời như thế nào và gồng lời đến đâu? Thì cái câu trả lời ở đây đó là gì? Là nếu mà các bạn mua ở đây, mình tạm gọi là điểm số 1 thì các bạn sẽ tiếp tục gồng lời cho đến khi mà MACD nó vẫn ở trên, nằm trên cái đường không này đó. Tức là đến đây dù nó có giảm nhé, nhưng mà MACD ở đây nó vẫn nằm trên cái đường không thì các bạn vẫn có thể tiếp tục gồng lời được và lên đây lại lên trên đường không này.
Và cái điểm các bạn có thể cân nhắc, các bạn sẽ chốt cái lệnh mua của các bạn đó là sẽ đâu đó quanh đây. Đó, đâu đó quanh đây là các bạn có thể chốt cái lệnh mua của mình rồi. Mình nghĩ khá là ok khi bạn chốt được cái lệnh ở đây, và cái lợi nhuận đây đến đây không phải là tôi. Và cái phiên bản TradingView ở đây mình sử dụng là phiên bản free. Mình hiện đang sử dụng TradingView phiên bản Pro, nhưng tại sao mình lại sử dụng phiên bản free, bản miễn phí? Bởi vì mình cũng muốn làm ở trên những cái video demo này để thể hiện cho các bạn là nếu các bạn không cần phải bỏ quá nhiều chi phí mua những cái phần mềm có bản quyền hoặc mua những cái gói mà premium, và các bạn chúng ta vẫn thể sử dụng được những cái hệ thống giao dịch này, và hơn hết là nó vẫn sử dụng được hiệu quả. Chỉ duy nhất có một điều mình muốn nói với các bạn ở đây là gì? Nếu các bạn sử dụng gói premium thì các bạn sẽ có một cái lợi thế hơn là các bạn sẽ ép được thêm một cái đường RSI ở đây, và mình tin chắc là khi mà giá lên đến đây hoặc là đến đây là RSI nó sẽ đang ở trạng thái nó quá mua. Thì đó, đây sẽ là một cái điểm số 3, là các bạn, cái vị trí số 3 sẽ là cái điểm mà các bạn thể chốt lời một cách tốt nhất và đạt được hiệu quả cao nhất. Còn nếu không các bạn muốn gồng lời thì các bạn chỉ cần gồng đến cái điểm số 2 này thôi. Khi mà cái MACD giá nó quay trở lại cái đường dưới không thì các bạn thể chốt lời. Mình nghĩ đấy vẫn là một cái setup chốt lời nó vẫn khá là ok, nó không quá là xuất sắc nếu các bạn dùng được thêm RSI. Nhưng nếu các bạn dùng cái cách sử dụng MACD để các bạn gồng lời, mình nghĩ vẫn là ok, không phải quá cao nhưng vẫn ok. Vậy thế trong cái trường hợp chúng ta short thì sao? Chúng ta mở cái lệnh chúng ta bán thì sao? Chúng ta có thể nhìn thấy ở đây chúng ta sẽ có những cái vị trí nó như thế nào. Ví dụ chúng ta nhìn thấy ở đây là giá nó bắt đầu cắt xuống cái đường MA. Tuy nhiên các bạn thể nhìn thấy ở đây là MACD ở đây nó vẫn lừng chừng ở đây, và thậm chí nó đang ở trên cái mức 0. Đó. Thế nên đây sẽ không được tính là một cái vị thế để chúng ta mở cái lệnh short, chúng ta mở cái lệnh sell. Và chúng ta sẽ đợi cho đến khi đây giá sẽ đóng ở loanh quanh cái vùng này. Đó, và chúng ta sẽ mở cái lệnh sell ở đây. Mình sẽ tạm gọi cái lệnh này là lệnh sell thứ nhất. Đó. Thì đây các bạn nhìn thấy là MACD bắt đầu nó nằm ở dưới 0 rồi. Đó. Thì các bạn thể mở lệnh sell. Giá đi đến đây. Giả sử các bạn mở cái vị trí số 1 này. Ở đây giá nó có sự hồi phục nhẹ, nhưng MACD nó vẫn không vượt lên trên cái đường 0 và nó tiếp tục nó đi xuống. Đó. Thì ở đây trong cái trường hợp này các bạn thể thấy là nếu mà ai tuân thủ theo kỷ luật thì sẽ ăn được rất là ít, còn nếu mà ai tuân thủ theo nguyên tắc gồng lời thì ăn được sẽ rất là nhiều. Vậy giá đây có đợt suy giảm rất là lớn, và các bạn thể gồng cho đến khi giá nó quay trở lại trên cái đường 0 này, tức là giá đâu đấy nó ở trên đây thì các bạn mới chốt cái lệnh này. Đó. Như này các bạn sẽ gồng được khá là ok. Bạn sẽ sell cái điểm số 1 và các bạn sẽ chốt ở cái điểm số 2. Đó, đấy là quy tắc các bạn gồng lời và các bạn gồng lời. Đó. Thế cái câu trả lời ở đây là gì? Nếu mà chúng ta vào lệnh mà chúng ta muốn tìm được cái điểm mà chúng ta stop loss thì chúng ta stop loss ở đâu? Thì theo những nguyên tắc của chúng ta sẽ tìm những cái vùng hỗ trợ và kháng cự gần nhất để chúng ta đặt cách đó khoảng 3 pip để chúng ta tìm được cái điểm kháng cự, cái điểm mà chúng ta dừng lỗ một cách ok nhất. Đó. Đấy là một cái cách mặc định theo cái chiến lược này. Còn có những cái cách khác mà mình đã chỉ cho mọi người rồi, mà cách thực sự rất là linh hoạt, đó là gì? Mọi người xem thêm cái video của mình về cái chỉ báo ATR thì mọi người có thể áp dụng trong trường hợp này. Từ cái điểm mua và cái điểm bán của mọi người thì mọi người cộng trừ thêm cái phần ATR mà nó thay đổi đó thì mọi người sẽ ra được điểm stop loss rất là hợp lý. Nếu mà cái stop loss nó quá là gần, nếu mọi người cảm thấy cái stop loss nó quá là gần thì mọi người có thể nhân cái ATR đó với 1,5 hoặc với 2 thì nó sẽ nới stop loss đó ra vừa phải để cho mọi người có khoảng cách vừa đủ để mọi người không bị quét cái lệnh đó mà chúng ta vẫn đạt được hiệu quả, đúng không ạ? Chúng ta thử tìm thêm một vài trường hợp khác với cặp Uzi xem chuyện gì sẽ xảy ra. Tiếp tục chúng ta nhìn thấy ở đây chúng ta có một cái lần là giá bắt đầu cắt lên, MACD cắt lên và là Molik bắt đầu đi lên. Đó, 10 pip thì mình nghĩ ở đây là dư được 10 pip. Đó, còn nếu không chúng ta có thể gồng đến đâu? Gồng đến đây. Khi mà giá quay ở đây chúng ta có thể cắt thì chúng ta sẽ ăn được một cái đoạn như thế này. Đó, mua điểm số 1 và chốt điểm số 2. Còn nếu mà không thì chúng ta cứ linh hoạt, chúng ta chốt ở đây. Tại sao chúng ta chốt ở đây? Bởi vì chúng ta biết được là có khả năng ở đó. Nếu các bạn không tin, các bạn thể mở RSI thì mình nghĩ ở cái điểm đó nó sẽ là một cái điểm đâu đó, điểm quá mua thì các bạn chốt lời ở đó. Đó, rất là đơn giản. Còn một cách nữa, các bạn lại một lần nữa các bạn thể dùng ATR. ATR không chỉ để các bạn sử dụng để các bạn tính ra được điểm dừng lỗ, mà ATR còn có thể giúp cho các bạn để có một cái điểm các bạn chốt lời được. Đó, từ cái điểm mua hoặc cái điểm bán các bạn cộng trừ ATR tương ứng thì nó sẽ ra được cái điểm các bạn take profit, đúng không ạ? Chúng ta sẽ tiếp tục xem thêm một vài ví dụ nữa với con này xem nó như nào. Thử những trường hợp nó chỉ tụt ngắn như này thì nó sẽ ra sao.
Ví dụ như ở đây nến bắt đầu đóng ở dưới đây và các bạn coi như các bạn mở sell ở đây điểm 1 và bạn chốt ở đây điểm 2. Thì mình nghĩ cái đoạn này nó cũng phải được mười mấy pip rồi, mình nghĩ khá là ok. Đó. Mình nghĩ khá là ok. Đó. Chỉ cần bạn tuân thủ kỷ luật, một là tuân thủ kỷ luật, hai là tuân thủ những điểm vùng lời là khá là ok rồi. Và ở đây nữa thì sao? Giá bắt đầu cắt lên, MACD cắt lên, đó, giá bắt đầu đi lên rất là mạnh. Ở đâu đó các bạn sẽ bị chốt lời đây, nhưng mà nếu ai đó gồng được qua đoạn này thì cái mức độ lợi nhuận nó rất là tốt. Đó. Nhưng cái đoạn ngắn ngắn này thì sao? Các bạn mua bán ở đây, MACD ở dưới đây rồi, giá bắt đầu có parabolic ở đây, thì đây sẽ là một cái trường hợp mà nó bị fail. Thực ra fail ở đây nó không phải fail nặng lắm, bởi vì các bạn để chốt hòa ở đây hoặc là chốt lỗ ở đây, cái mức lỗ ở đây rất là ít. Đây là cái điều mình muốn nói cho các bạn. Và mình biết là bất cứ cái chỉ báo nào nó có cái mức độ đúng đắn của nó, tức là nó không phải thế nào nó đúng đắn 100%, mà nó cũng sẽ có những cái trường hợp nó bị fail và chúng ta sẽ phải chấp nhận những cái trường hợp nó bị fail đó. Và miễn là chúng ta tuân thủ theo những cái gì chúng ta thống nhất từ trước về những cái setup, về những cái điểm chúng ta chốt lỗ, những cái điểm chúng ta chốt lời đó, nhưng mà chỉ tuân theo những cái điểm đó thôi, thì cái hệ thống giao dịch này bản thân nó vẫn là có một cái tỷ lệ thắng rất là cao. Thế nên là dù các bạn thua một lệnh hoặc hai lệnh, nhưng các bạn những cái lệnh sau các bạn vẫn thắng đến 7 lệnh, 8 lệnh thì mình nghĩ vẫn là ok, không có vấn đề gì cả. Bởi vì sao? Bởi vì tổng các lệnh của chúng ta đều thắng đó, nó không vấn đề gì cả. Rất nhiều trường hợp các bạn thể backtest, các bạn thể backtest đây rất là nhiều đó, short đây được đoạn này, mua đây được đoạn này đó. Thì đây là toàn bộ cái gọi là gì, hệ thống giao dịch đánh scalp khung M15 của cặp tiền USD và Yên Nhật mà mình muốn chia sẻ cho mọi người. Có thể đâu đó mọi người xem cái hệ thống giao dịch này và mọi người cảm thấy có những cái gì mà cần phải góp ý và cần phải cải thiện, thì mọi người có thể comment ở dưới để cho mình có thể cải thiện cái hệ thống giao dịch này thành một cái phiên bản cao hơn và tốt hơn. Và sau đó tất nhiên rồi, sau khi mình sẽ có những cái nâng cấp nhất định và nâng cấp tốt hơn thì mình sẽ lại chia sẻ thêm cho mọi người, bởi vì mình muốn những cái kiến thức này đến được với càng nhiều trader càng tốt và càng nhiều người sẽ có được lợi nhuận trên thị trường này càng tốt. Và mình rất mong là mọi người sẽ dùng thử những cái hệ thống giao dịch này, và có bất cứ một cái điều gì mọi người gặp vướng mắc khi mọi người có những cái setup này, gặp vướng mắc khi mọi người giao dịch. Và tất nhiên nếu mà mọi người có kết quả tốt thì mình rất là mừng, thì các bạn hãy comment ở dưới đây. Kể cả các bạn có kết quả giao dịch mà nó chưa phù hợp hoặc chưa hợp lý, các bạn vẫn có thể comment ở dưới đây. Chúng ta sẽ cùng xem xét để chúng ta để biết là cái hệ thống giao dịch này nó hiện đang còn những cái điểm yếu nó như thế nào, để chúng ta cùng khắc phục và chúng ta cùng sửa đổi nó thành một cái phiên bản tốt hơn, đúng không ạ? Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Xin chào mọi người.